chào tất cả mọi người. Hiện tại đang là mùa đông ở miền Bắc và trong những khoảng thời tiết tháng 2, tháng 3, hàng năm thì sẽ xuất hiện mùa nồm và ẩm. Trong những thời tiết như thế này, khi mà chúng ta giặt quần áo thì phơi quần áo rất là lâu khô. Thường thì sẽ phải mất khoảng từ 3 đến 4 ngày mới khô được, và trong những ngày thời tiết cực kỳ ẩm, cực kỳ nồm thì sẽ phải mất đến hàng tuần nó mới khô được. Và đôi khi quần áo khô rồi cảm giác quần áo khô nhưng mà nó không thơm, mùi nó rất là hôi, rất là khó chịu. Vì vậy nên là mình đã mua một chiếc máy sấy quần áo cho gia đình nhà mình. Chúng ta sẽ cùng xem chiếc máy sấy này có gì hay nhá. Cùng mình bắt đầu video nào. Chiếc máy sấy của nhà mình có thương hiệu là LG, và về thành phần của chiếc máy sẽ bao gồm một cái cửa kính rất là to ở phía trước. Đây là cửa kính trong suốt, và ở bên trong thì mình sẽ cho quần áo vào. Đây, quần áo. Và ngoài ra chiếc máy sấy còn có thêm một cái khay chứa nước ở bên này. Khay chứa nước ở bên trên để làm gì? Đây là chiếc máy sấy mình không cần phải nối ống ra bên ngoài, tức là các bạn có thể để nó bất cứ đâu trong gia đình của bạn, miễn là các bạn cấp điện cho nó. Còn khi mà nó sấy, nước nó sẽ được chứa ở trong cái khay này, và cứ mỗi một lần sấy thì nó sẽ đẩy nước vào trong này, và sau khoảng 15 đến 20 lần chúng ta sẽ đi đổ cái khay nước này. Rất là tiện, các bạn có thể để bất cứ đâu trong nhà. Ngoài ra chiếc máy sấy này còn cung cấp cho chúng ta một cái giá. Chiếc giá này để chúng ta có thể sấy được những cái đồ mà khi mà mình dùng cái chế độ, khi mà mình lắp cái khay này vào ấy, thì chiếc máy sấy nó sẽ không quay cái lồng, và hơi nó sẽ làm khô các cái đồ ở trên cái khay này. Ví dụ mình hay dùng cái khay để sấy giày, những cái hôm như trời mưa ấy, mình đi mưa về và ướt giày, nên là mình hay để giày lên trên cái khay này, và chiếc máy sấy có thể sấy được cái giày của mình một cách hiệu quả. Thay vì việc là nó lộn vòng cái khung ấy, thì giày của mình nó sẽ vừa bẩn mà nó lại không hiệu quả. Nên là nó cung cấp cho mình một cái khay để mình có thể sấy những cái đồ mà nó không cần thiết phải quay, ví dụ như giày, hoặc là đôi khi mình giặt kính mũ bảo hiểm ấy, thì mình cũng có thể cho vào cái khay này và nó sẽ có thể làm khô được hiệu quả. Ngoài ra thì chiếc máy sấy này có một cái bộ phận cực kỳ quan trọng, đấy là bộ lọc bụi vải. Đây chính là chiếc bộ lọc bụi vải. Mỗi một lần mình sấy thì bụi vải của quần áo nó rơi ra thì nó sẽ đi vào trong cái bộ lọc này, và nó sẽ giữ bụi vải lại. Mỗi một lần mà mình sấy xong ấy, mình mới thấy là quần áo của mình nó bụi như thế nào. Thì mình sẽ cho các bạn xem kết quả sau khi mình sấy. Bụi vải cực kỳ nhiều, mình không nghĩ là nó có nhiều bụi vải như thế. Một phần nữa, chiếc máy sấy nhà mình dùng công nghệ heat pump. Đây là công nghệ xịn sò nhất hiện nay, sử dụng máy nén khí gas ở môi trường áp suất cao, tạo ra không khí nóng, mang đến khả năng sấy quần áo một cách hiệu quả và tiết kiệm điện năng. Đây là công nghệ giúp bảo vệ sợi vải tốt nhất, tránh bị co giãn và tránh làm mất màu nhiều nhất có thể. Rồi, đây là một lần mình đã giặt xong ở bên chiếc máy giặt này, và bây giờ mình sẽ cho đồ giặt vào bên trong chiếc máy sấy. Nhiệm vụ của chúng ta chỉ là cho quần áo từ bên máy giặt vào trong bên máy sấy thôi. Sau đấy thì chúng ta sẽ chọn chế độ và máy sấy sẽ hoạt động. Đối với nhà mình thì nhà mình hay sử dụng chế độ giặt cốt tông, bởi vì là quần áo nhà mình thì bao gồm rất nhiều quần áo giặt chung, nên là mình thường hay chọn chế độ cốt tông này. Sau đấy thì mình sẽ chọn chế độ là extra, và bởi vì đến tối thì mình mới lấy ra nên mình sẽ để chế độ là extra và bật chống nhăn lên. Sau đấy bấm nút chạy. Và bây giờ đã xong một chu trình sấy. Mình chạy máy sấy từ sáng, và bây giờ máy sấy đã xong. Mình sẽ cho các bạn xem kết quả của máy sấy như thế nào nhé. Đây là một lần sau khi mà máy sấy đã chạy xong. Quần áo ở bên trong lúc mà lấy ra ấy, thì vẫn còn cảm giác được cái hơi nóng ở bên trong quần áo. Cảm giác dầu quần áo vẫn rất là nóng, nhưng mà nó sẽ không làm quần
quần áo bị nhăn hay là quần áo bị co rút, bởi vì nó đã dùng một cái nhiệt độ vừa phải từ 50 cho đến 60 độ. Đấy là cái nhiệt độ hợp lý để có thể làm khô quần áo mà không làm quần áo bị nhăn hay là bị co rút. Cảm giác lúc mà mình lấy quần áo ra ấy, quần áo rất là nóng, sờ ấm và nóng và rất là thích. Và khi mà các bạn dùng cái máy sấy quần áo ấy, mà nếu mà các bạn dùng nước xả hay là giấy thơm vào quần áo thì nó rất là thơm. Lúc mà lấy ra vừa hơi nóng cộng thêm với cả cái mùi thơm của nó là rất là dễ chịu, và các bạn biết chắc rằng là chiếc máy sấy đã hoạt động hiệu quả, nó lọc bụi vải rất là nhiều và các bạn cảm giác rằng là quần áo rất là sạch, và khi mà mình mặc vào rất là thích, đặc biệt là những chiếc áo khoác mùa đông, ví dụ như là chiếc áo phao, thì khi mà mình lấy ra ấy, cảm giác là mình mặc vào người nó rất là thoải mái, nó rất là, mình biết chắc là cái quần áo của mình đã sạch rồi, nên là lúc mà mình lấy quần áo ra rất là thích, cảm giác sờ vào quần áo của mình nó ấm nóng ấy, rất là thích luôn. Quần áo đã khô rồi, quần áo đã khô sau một chu trình sấy khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng, lấy ra rất là ấm và nóng, sờ rất là thích. Và khi mà mọi người kiểm tra cái bộ lọc vải ấy, mỗi một lần sấy xong ấy nó cực kỳ là bẩn luôn. Đây mọi người thấy, sau một lần sấy xong cực kỳ nhiều bụi vải. Lúc đầu mình dùng cái máy sấy này mình không tin là quần áo của mình nó lại nhiều bụi vải như thế, nhưng mà sau mỗi một lần dùng thì cái lượng bụi vải nó đều cho ra gần như là giống nhau, nên mình mới biết được rằng là quần áo mình mặc hàng ngày ấy, nó bụi như thế nào. Và khi mà mình nhìn vào cái bộ lọc vải này, bộ lọc bụi vải này, mình mới biết rằng là máy nó đã hoạt động tốt, như vậy thì nó mới có thể lọc được nhiều bụi như vậy. Và việc còn lại của mình là chỉ việc lấy quần áo ra thôi. Và lúc mà lấy ra mọi người nhớ không nên đóng khít lại cái máy này, mà mình lên để xả hơi cho nó một lúc, sau đấy thì mình mới đóng lại, tránh làm cho cái không khí ở bên trong máy nó không lưu thông được. Thì tốt nhất mình nên mở ra một lúc, sau đấy thì mình mới đóng lại. Nguồn ở đây, sau khi bấm nút nguồn, bảng hiển thị điện tử sẽ hiển thị ở bên này và chúng ta sẽ chọn các chế độ. Ở đây là núm xoay, mình có thể chọn các chế độ bằng cách xoay chiếc núm này. Đầu tiên là chế độ cốt tông, thì chế độ này khối lượng sấy tối đa của nó là 9 kg, có thể sấy được nhiều nhất có thể. Mình sẽ sử dụng để sấy từ các đồ thông thường như vải bông, vải lanh, áo sơ mi hoặc là các cái mẻ giặt hỗn hợp. Tiếp theo nữa là đồ hỗn hợp. Với chế độ đồ hỗn hợp này mình chỉ có thể khối lượng sấy tối đa của nó chỉ là 4 kg. Mình vẫn có thể sấy được các cái đồ thông thường, nhưng mà với số lượng số kg ít nhất, nên là mình cũng ít khi sử dụng cái chế độ đồ hỗn hợp này. Đây là chế độ sấy nhẹ, một thời gian là 50 phút. Tiếp theo là chế độ sấy đồ trải giường, các cái đồ như chăn ga, gối đệm, sấy khăn tắm phút này. Và cái quan trọng ở dưới này là sấy ngừa dị ứng. Ví dụ như là đồ của trẻ em, mình rất thích dùng cái chế độ sấy ngừa dị ứng này, bởi vì có thể loại bỏ các cái vi khuẩn cũng như là các cái bụi vải, tránh dị ứng cho da của em bé. Đây là chế độ sợi tinh xảo, dùng để sấy các cái đồ ví dụ như là áo lót hoặc là quần áo ren mỏng, áo sơ mi, áo cánh, sấy váy. Đây là một phần là đồ len, sấy đồ len có thể bị co vải hoặc đồ gần tay, đồ giặt tay cần được chăm sóc thì mình sẽ sử dụng chế độ này. Đây là đồ thể thao, các cái đồ chơi, các cái đồ mặc mà mình khi mình tham gia thể thao. Và quan trọng hơn đấy là mình có thể sấy bằng giá. Cái máy sấy này khi các bạn mua về nó sẽ có một chiếc giá, mình có thể để các cái đồ lên trên đấy. Mình rất hay sử dụng để mình sấy giày, bởi vì một số hôm khi đi về trời mưa ấy và giày của mình nó bị ướt, mình rất hay sử dụng cái chế độ sấy bằng giá này, bởi vì cái lồng giặt lúc đấy sẽ không quay và nó sẽ thổi hơi vào trong chiếc giá, nên là nó sẽ đảm bảo được cái đồ bên trong giá của mình sẽ khô một cách nhanh chóng. Và có một số lần mình giặt mũ bảo hiểm nữa, nên là mình sẽ cho vào đấy và chiếc máy sấy có thể sấy được cái mũ bảo hiểm của mình. Khi mà mình lắp giá sấy thì trông nó sẽ như thế này. Mình có thể sấy giày cũng như là sấy mũ bảo hiểm, cũng như một số lần thì mình sấy vest. Thì chiếc lồng giặt nó sẽ không làm di chuyển các đồ vật mình cần sấy, và nó sẽ đảm bảo rằng đồ của mình sẽ được sấy khô. Rất là tiện dụng. Đây là phần sấy khí lạnh. Bình thường khi mà mình dùng máy sấy thì nó sẽ thổi ra khí nóng, nhưng mà một số đồ mình không muốn dùng khí nóng đấy thì có thể sử dụng cái chế độ sấy khí lạnh này, và nó sẽ thổi ra khí lạnh. Home Air thì mình cũng chưa sử dụng. Và có một phần nữa là cái download Circle, cái chu trình tải xuống. Thì chiếc máy sấy này có thể liên kết với một ứng dụng ở trên điện thoại, nó gọi là Smart ThinQ.
thì các bạn có thể download cái chương trình các bạn muốn và sau đấy chọn cái chế độ này. Thì cứ mỗi một lần mà mình bấm nút thì nó sẽ dựa trên cái chế độ mà bạn chọn ở trên app và nó sẽ thực hiện cái chu trình sấy của các bạn. Ở bên này là bảng điều khiển, thì các bạn có thể thấy đây, với từng cái chu trình sấy thì nó sẽ có thời gian chạy khác nhau. Một số cái không có thời gian thì máy sấy này nó sẽ sử dụng AI để nó xem cái lượng đồ ở bên trong máy của các bạn đã khô hẳn hay chưa. Nếu như mà chưa khô thì có thể tăng thêm thời gian, hoặc là nếu như đã gần khô rồi thì nó sẽ điều chỉnh thời gian tương ứng để xem rằng bao nhiêu phút là phù hợp. Ở đây có hai chế độ là Energy và Time. Thì khi mà chọn Energy có nghĩa rằng chiếc máy sấy này sẽ hoạt động lâu hơn và nó sẽ tốn điện hơn một chút. Còn khi mà mình chọn chế độ về Time thì thời gian sẽ ngắn hơn và nó sẽ sử dụng cái khí nóng hơn để có thể làm sấy được quần áo của chúng ta. Nhưng mà thường thì mình chọn chế độ Energy, bởi vì cứ mỗi lần mình dùng thì mình sau một khoảng thời gian 7 đến 8 tiếng mình mới mở ra, nên là mình không còn quan tâm là thời gian nhanh hay chậm. Đây có 3 chế độ sấy Ion, có nghĩa là dùng với các đồ vải cần là ủi. Chế độ Cardboard là đối với các đồ vải không cần là ủi, và cái nữa là phần Extra, nghĩa là đối với các cái đồ vải dày và may trần. Thì các bạn có thể thấy mỗi lần mà mình chọn Extra ấy, thì nó sẽ tự động bật cái Anti-Grease ở đây, thì nó sẽ có nhiệm vụ là chống nhăn. Cái Anti-Grease có nghĩa là chống nhăn. Và một phần nữa, đối với máy giặt mình có thể bật được cái đèn ở bên trong để mình xem là đấy. Thì khi mà mình bật cái đèn ở bên trong máy sấy thì mình có thể nhìn được cái quần áo của mình bên trong nó được sấy như thế nào. Với một số chế độ khác mình có thể điều chỉnh được cái thời gian, là tăng thêm thời gian hoặc là giảm thời gian, nhưng mà nó chỉ có áp dụng đối với một số chế độ như là sấy bằng giá hoặc là sấy khí lạnh. Thì mình có thể điều chỉnh được cái khoảng thời gian mà mình mong muốn sấy ở bên này. Cứ mỗi lần mình bấm thì nó sẽ tăng hoặc là giảm 5 phút. Drum care là chế độ sau một khoảng thời gian mà mình dùng, thì nếu mình muốn vệ sinh cái lồng sấy này thì mình sẽ chọn cái drum care. Và đây là delay end, có nghĩa là mình hẹn giờ cho chiếc máy sấy hoạt động. Đôi khi là mình không cần phải sấy quần áo ngay, mình chỉ cần hẹn giờ cho nó và nó sẽ hoạt động sau một khoảng thời gian mà mình đã. Sau khi mà mình đã chọn được chế độ cũng như là khoảng thời gian tương ứng thì mình sẽ bấm nút chạy ở bên này và chiếc máy sấy sẽ hoạt động. Về lưu ý sử dụng máy sấy thì chỉ có 2 lưu ý. Lưu ý thứ nhất là các bạn nhớ vệ sinh bộ lọc vải, bởi vì cứ mỗi một lần dùng mà mình sấy xong ấy, thì bộ lọc vải nó đều lọc ra rất là nhiều bụi vải. Thì trước mỗi một lần sấy mới, trước một mẻ sấy mới mình nên vệ sinh nó. Và cái điều thứ hai là các bạn nhớ đổ nước, ví dụ như là kiểm tra xem là cái khay nước ở trên này nó có đầy hay không. Sau khoảng 15 đến 20 lần sấy thì nó sẽ đầy cái khay nước này, và mọi người nhớ là nên đổ cái khay nước, bởi vì nếu như mà cái khay nước đầy thì máy nó sẽ dừng lại, nó sẽ không chạy tiếp. Sau khi mình mua máy sấy, có rất nhiều người hỏi mình rằng là liệu có nên mua máy sấy và máy giặt 2 trong 1 hay không? Thì câu trả lời của mình là không. Khi mà các bạn mua máy sấy và máy giặt 2 trong 1, LG cũng có các cái mẫu máy sấy, máy giặt 2 trong 1. Với mình ấy, mình hiểu rằng là khi mà máy giặt mà các bạn giặt xong ấy, thì bên trong máy giặt chắc chắn là còn nước. Nó sẽ phải sử dụng một cái chu trình để làm khô được cái khoang máy trước khi mà thực hiện chu trình sấy. Vì vậy nó sẽ tốn điện hơn. Và thứ hai nữa, nó sẽ không cái lồng giặt của mình cảm giác nó vẫn còn ướt, cảm giác nó không được sạch như kiểu một cái máy sấy riêng biệt. Như vậy nếu như mà các bạn có diện tích thì nên mua máy giặt và máy sấy riêng, bởi vì nó đã sinh ra các cái máy và từng chiếc máy hoạt động đúng nhiệm vụ của nó. Máy giặt chuyên để giặt, máy sấy chuyên để sấy, như vậy nó sẽ hiệu quả hơn. Lúc mà mình tìm hiểu cũng có một số bạn dùng các cái máy giặt và sấy của Nhật 2 trong 1. Các bạn ấy nói rằng là không vấn đề gì, nhưng mà thực chất mình nghĩ rằng nếu như mà đã mua thì mình nên mua máy giặt và sấy riêng biệt, không nên mua chung 2 trong 1, thì đấy là cách tốt nhất để dùng máy giặt và máy sấy. Một số người khác hỏi mình rằng cái thời tiết nồm ẩm ở miền Bắc nó chỉ có trong khoảng tháng 2 và tháng 3, như vậy thì bỏ một cái số tiền lớn ra, ít nhất để từ 7 cho đến gần 20 triệu, từ cái phân khúc nhỏ nhất cho phân khúc lớn nhất cho một chiếc máy sấy. Như vậy có đáng hay không? Ví dụ như là miền Nam chẳng hạn, chả bao giờ có mùa nồm cả, vậy thì mua máy sấy có phải là tốn tiền hay không? Thì thực sự cái máy sấy nó làm sạch quần áo của mình, nó làm khô quần áo của mình, nó chỉ là một chuyện thôi. Và cái điều quan trọng nhất là nó cái bộ lọc bụi vải. Cái bộ lọc bụi vải nó cực kỳ quan trọng, bởi vì nó sẽ lọc được cái
thì cái bụi vải khi mà mình mặc quần áo ở trên người mà chúng ta không nhìn thấy, mình sẽ không nhìn thấy những cái bụi đấy. Cái bụi đấy rất là nhỏ. Khi mà mình đi ngoài đường, khi mà mình đi ra ngoài đi tiếp xúc với các cái vật dụng khác thì nó bám vào vải của chúng ta, và cái bộ lọc bụi vải nó hoạt động cực kỳ hiệu quả. Nó sẽ giúp cho quần áo của chúng ta luôn là sạch sẽ nhất, loại bỏ vi khuẩn, loại bỏ bụi vải. Đấy mới là cái đáng giá của việc dùng máy sấy. Mình có thể dùng nó quanh năm, mình không cần thiết phải chỉ dùng nó ở trong những mùa nổ, mà mình dùng nó quanh năm được. Nên là việc mua máy sấy, nếu như mọi người có tài chính thì nên sắm cho mình một chiếc máy sấy. Cái việc chỉ mỗi cái việc mà nó lọc bụi vải thôi đã là một cái điều cực kỳ đáng giá khi mình mua máy sấy rồi. Đối với trẻ nhỏ ấy, thì chiếc máy sấy là cực kỳ hữu ích, bởi vì nó có cái chế độ chống dị ứng. Khi mà mình dùng quần áo của trẻ con ấy, nên được sấy riêng thì nó sẽ lọc bỏ bụi vải là một phần, nó bỏ vi khuẩn trên quần áo và nó giúp cho da của em bé sẽ được bảo vệ một cách tốt nhất. Rồi, câu hỏi khác đấy là có cần thiết phải mua một chiếc máy sấy heat pump hay không? Bởi vì hiện nay chiếc máy sấy heat pump đang là chiếc máy sấy có giá thành đắt nhất trên thị trường, đâu đó khoảng trên dưới 20 triệu. Còn máy sấy thông hơi là máy sấy ngưng tụ, nó chỉ giá từ 7 cho đến hơn chục triệu một chút thôi. Vậy thì có cần thiết phải mua chiếc máy sấy heat pump hay không? Thì thực ra để mà nói thì không cần mua cái máy sấy heat pump, bởi vì máy sấy heat pump nó chỉ hơn một số cái, ví dụ như là tiết kiệm điện hơn, bảo vệ quần áo sợi vải tốt hơn, nhưng mà cái chi phí bỏ ra ban đầu của mình rất là lớn, nên cái việc tiêu thụ điện năng ít hơn như vậy nó cũng không đáng là bao so với việc là mình dùng một lần sấy, bởi vì từ 2 đến 3 ngày chúng ta mới sấy một lần, nên là cái việc cái tiền mà mình chi trả cho mỗi lần sấy nó chênh lệch rất là nhỏ. Nên là việc mà mình mua máy sấy thông hơi hay là máy sấy ngưng tụ nó cũng không quá tốn kém trong một tháng mình sử dụng. Và cái phần thứ hai đấy là khi mà mình bảo vệ sợi vải tốt hơn thì thực sự với mỗi một cái quần áo của mình ấy, trừ những cái đồ quá đắt, còn đâu những cái đồ bình thường thì sau khoảng 1 đến 2 năm thì nếu như nó quá hỏng thì chúng ta cũng có thể thay thế được những cái quần áo mới. Nên là mình nghĩ rằng không cần thiết phải mua một chiếc máy sấy heat pump, trừ khi các bạn có tiền dư giả tài chính và các bạn muốn bảo vệ sợi vải một cách tốt nhất thì lúc đấy nên mua chiếc máy sấy heat pump này. Sau khi mình mua chiếc máy sấy này, mình thấy cực kỳ là ưng ý, cực kỳ hài lòng với cái số tiền mà mình đã bỏ ra. Thứ nhất, mình không cần phải quan tâm đến việc phơi phóng nữa. Cứ mỗi lần mình giặt xong, công việc của mình chỉ là cho chiếc máy sấy và chiếc máy sấy sẽ hoàn tất công việc còn lại. Và thứ hai nữa, quần áo của mình được lọc bụi vải. Mình mặc những chiếc quần áo mình cảm thấy là nó sạch sẽ, nó không gây dị ứng đối với da của mình. Đấy là cái điều mình cảm thấy nó rất là thoải mái, rất là ưng ý đối với chiếc máy sấy. Và cái thứ ba nữa, sau này khi mà mình có em bé thì mình có thể yên tâm rằng em bé sẽ được mặc những chiếc quần áo mà nó tốt nhất, tránh bị dị ứng đến da, nó lọc được bụi vải, lọc được vi khuẩn và chống dị ứng da. Bởi vì đặc biệt đối với em bé thì những cái đồ của các cháu bé thì phải cẩn thận, đặc biệt với những trẻ nhỏ mới sinh, thì mình thấy rằng chiếc máy sấy này cực kỳ đáng giá đối với gia đình mình hiện tại.